Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Anh rể mau mở cửa đi. Là em đây. Hừ, sau khi bị va chạm, anh ấy bị mất trí nhớ. Trước giường bệnh có một cô gái xinh đẹp đang quỳ. Cô ấy mắt hoe đỏ, nắm chặt tay tôi. Hạ Cường, cuối cùng anh cũng tỉnh rồi. Tôi ngơ ngác nhìn cô ấy. Cô gái căng thẳng nắm chặt tay tôi. Em là vị hôn thê của anh, Liễu Thanh Hà mà. Bỗng vài dòng bình luận trôi qua trước mắt tôi. Con nhỏ bị bệnh thần kinh đó là em gái tôi. Tôi đã nói rồi mà. Nó đã nhắm tới vị hôn phu của chị từ lâu rồi. Chị ra nước ngoài giao nam chính cho em gái chăm sóc. Kết quả về thì trời sụp luôn. Chị nửa đêm choàng tỉnh. Cô là vị hôn thê của anh ấy. Vậy tôi là gì? Đợi nam chính khôi phục trí nhớ, em gái sẽ diễn màn anh rể mở cửa. Em là em gái của vợ anh đây. Cảnh tượng sắp rất kịch tính đây. Tôi vô thức véo đùi mình. Đau thật, không phải ảo giác. Liễu Thanh Hà đang dùng tăm bông thấm nước thoa lên đôi môi khô nứt nẻ của tôi. Bác sĩ chẩn đoán đây là mất trí nhớ tạm thời do tụ máu não. Khuyên nên nghỉ ngơi trong môi trường quen thuộc, sẽ có lợi cho việc phục hồi trí nhớ. Ánh mắt cô gái trước mắt tôi chập chờn, khiến tôi lạnh sống lưng. Tôi hoảng hốt kéo tay áo cô ấy. Cô ấy sững người, rồi lập tức ôm chặt lấy tôi. Đừng sợ, em là vị hôn thê của anh, Liễu Thanh Hà. Tôi cố gắng nhớ lại, nhưng đầu tôi chỉ thấy đau, chẳng nhớ nổi gì. Không nhớ ra thì đừng cố ép. Liễu Thanh Hà dịu dàng đắp chăn cho tôi. Trong thời gian nằm viện, cô ấy không rời tôi nửa bước. Có lẽ vì lần tai nạn này quá đáng sợ, cô ấy sợ mất tôi. Ăn uống hay đi vệ sinh, Liễu Thanh Hà đều phải đi theo. Từ lời cô ấy kể, tôi biết mình là trẻ mồ côi. Sau khi cha tôi mất vì công việc, tôi được người khác nhận nuôi. Người đó chính là ba của Liễu Thanh Hà. Chúng tôi lớn lên bên nhau từ nhỏ. Vốn định sau khi tốt nghiệp sẽ kết hôn. Một tuần trước để ăn mừng việc thông qua luận văn, tôi và Liễu Thanh Hà hẹn nhau lên núi ngắm bình minh. Kết quả khi qua đường thì bị tai nạn xe. Ngất xỉu suốt 2 ngày rưỡi mới tỉnh lại. Liễu Thanh Hà đầy ân hận nhìn tôi, chăm lo cho tôi. Liễu Thanh Hà nhìn tôi đầy áy náy. Trong mắt cô ấy là những ký ức cuồn cuộn. Hạ Cường, xin lỗi anh. Là em đã không bảo vệ tốt cho anh. Sau này em nhất định sẽ không để anh bị tổn thương nữa. Dù chẳng nhớ gì cả, nhưng bản năng tôi không hề bài xích sự gần gũi này. Hơn nữa, cô ấy rất xinh đẹp. Đúng chuẩn gu tôi thích. Tôi cũng sẽ nắm tay cô ấy để an ủi. Chỉ là bất ngờ thôi. Tôi đâu có sao đâu. Nhưng sau này em phải trông chừng anh cho kỹ đấy nhé. Cơ thể Liễu Thanh Hà rõ ràng run nhẹ. Em sẽ làm vậy, đợi anh khỏi rồi chúng ta kết hôn. Em sẽ không để anh một mình nữa. Lúc này dòng bình luận duy nhất lại hiện ra. Tôi cạn lời với con nhỏ bệnh thần kinh đó. Tôi đã nói rồi mà. Nó đã nhắm vào vị hôn phu của chị nó từ sớm rồi. Chị đi nước ngoài nhờ em gái chăm sóc nam chính. Kết quả về thì trời sụp luôn. Tôi cứ tưởng mình đang ảo giác. Cố gắng chớp chớp mắt. Dòng bình luận vẫn cứ nhấp nháy không ngừng. Không sụp sao được. Ngay cả tổ ấm cũng bị hốt rồi. Đợi nam chính khôi phục trí nhớ thì hay rồi đấy. Đúng là chị em với nhau. Làm việc khó coi quá. Cơn buồn ngủ nặng nề lập tức tan biến hoàn toàn. Họ nói chị gái là ai vậy? Hạ Cường làm sao thế? Khiến tôi bỗng chết lặng. Trong mắt Liễu Thanh Hà ánh lên vài phần lo lắng. Anh thấy khó chịu ở đâu à? Tôi đờ đẫn nhìn chằm chằm Liễu Thanh Hà, mong tìm thấy điều gì đó từ gương mặt cô. Nếu anh thấy không khỏe thì nói với em. Em sẽ đi gọi bác sĩ. Liễu Thanh Hà đưa tay sờ trán tôi, rồi định đứng dậy. Tôi lập tức kéo tay cô ấy lại. Không có gì khó chịu cả. Chỉ là tôi muốn nghe em kể về chuyện của chúng ta trước đây. Liễu Thanh Hà lại ngồi xuống. Ánh mắt nhìn tôi tràn đầy yêu thương. Anh muốn nghe chuyện gì? Em sẽ kể từng chút cho anh nghe. Tôi hỏi Liễu Thanh Hà. Chúng ta sắp kết hôn thật sao? Nhưng tôi chẳng nhớ gì cả. Liễu Thanh Hà im lặng vài giây. Sau đó xoa nhẹ tóc tôi. Ban đầu chúng ta định tốt nghiệp xong sẽ kết hôn. Nếu anh không muốn gấp như vậy, vậy đợi anh khỏe rồi mình đính hôn trước nhé. Tôi khẽ gật đầu. Nhớ đến những dòng bình luận, tôi ngập ngừng hỏi Liễu Thanh Hà. Em có một người chị gái đúng không? Liễu Thanh Hà liếc nhìn tôi. Trên mặt thoáng qua một tia hoảng loạn. Hạ Cường, anh nhớ lại điều gì rồi sao? Tôi lòng đầy nghi hoặc. Dường như Liễu Thanh Hà không dám nhìn thẳng vào mắt tôi. Thấy tôi lắc đầu, lông mày đang nhíu của Liễu Thanh Hà mới giãn ra. Cô ấy nhìn tôi không chớp mắt, trong mắt đầy vẻ chiếm hữu. Đúng là có một chị gái tên là Liễu Thanh Châu, nhưng chị ấy luôn ở nước ngoài. Liễu Thanh Châu. Cái tên này tôi hoàn toàn không có ấn tượng gì. Nhưng ý của bình luận
Hình như đó mới là vị hôn thê của tôi. Liễu Thanh Hà đang lừa tôi sao? Nhưng cô ấy dường như chẳng có ác ý gì. Tôi còn định hỏi thêm. Nhưng Liễu Thanh Hà cúi xuống hôn lên trán tôi. Hạ Cường, ngủ một lát đi. Ngủ dậy rồi em đưa anh về nhà. Tôi có thể cảm nhận được cô ấy không muốn tôi tiếp tục truy hỏi. Trong lúc nửa tỉnh nửa mê, nụ hôn ấm áp nhẹ nhàng rơi lên cổ tay tôi. Tôi nghe thấy Liễu Thanh Hà dường như đang lẩm bẩm. May mà anh không sao. Nếu không em tuyệt đối sẽ không tha cho cô ta. Lần này em sẽ không buông tay nữa. Mấy ngày sau đó tôi không còn nhìn thấy dòng bình luận nào nữa. Tôi gần như nghĩ rằng hôm đó mình đã bị ảo giác. Chiếc điện thoại bị rơi vỡ cũng đã sửa xong. Tôi muốn tìm lại ký ức trong điện thoại. Trong phần tin nhắn, tôi tìm thấy một khung trò chuyện tên là Liễu Thanh Châu. Tôi có hơi bất ngờ. Trong khung chat, gần như toàn là tin nhắn do tôi gửi đơn phương. Liễu Thanh Châu, hôm nay em có về nhà cũ không? Hôm nay anh mua chiếc quần body mẫu mới nhất. Có muốn đến xem anh chơi bóng rổ không? Thời tiết lạnh rồi. Chú bảo anh mang vài bộ đồ cho em. Suốt hơn 1 năm qua, tôi đã gửi rất nhiều tin nhắn cho Liễu Thanh Châu. Nhưng đối phương chưa từng trả lời lấy một lần. Bất chợt tôi nhận ra, tôi chỉ là người chồng cây si với cô chị. Liễu Thanh Châu hoàn toàn không thích tôi. Thế nhưng dòng bình luận lại nói cô ấy mới là vị hôn thê của tôi. Nhưng tại sao tôi nằm viện lâu vậy rồi? Cô ấy chưa từng gọi cho tôi. Cũng chẳng gửi lấy một tin nhắn. Tôi mở album ảnh ra xem. Không có tấm ảnh nào chụp chung với Liễu Thanh Châu. Ngược lại tìm thấy mấy tấm ảnh tôi chụp cùng Liễu Thanh Hà. Trong ảnh, Liễu Thanh Hà ôm lấy tôi. Tai đỏ bừng cả lên. Khi tôi còn đang nghi hoặc, Liễu Thanh Hà đẩy cửa bước vào. Trên tay còn cầm món tráng miệng tôi thích ăn nhất. Nhìn bóng dáng mệt mỏi của Liễu Thanh Hà, trong lòng tôi bỗng trào dâng chút áy náy. Liễu Thanh Hà đối xử với tôi tốt như vậy. Vậy mà tôi lại cứ suốt ngày quan tâm người phụ nữ khác. Mà người đó lại còn là chị gái của Liễu Thanh Hà. Thì ra, là tôi trước đây đã đối xử tệ với cô em sao? Nên cô ấy mới không muốn tôi nhắc đến chị gái. Tôi quyết định sau này phải đối xử tốt với cô ấy hơn. Sau nửa tháng nằm viện, Liễu Thanh Hà giúp tôi làm thủ tục xuất viện. Chiếc xe dừng lại trước một căn biệt thự ở ngoại ô. Nhìn thấy những chiếc quần yếm mới tinh trong phòng, tôi hơi nghi hoặc. Trước đây tôi từng sống ở đây sao? Liễu Thanh Hà từ phía sau nhẹ nhàng ôm lấy tôi, cầm tựa lên đỉnh đầu tôi. Nơi này rất yên tĩnh, phù hợp để anh hồi phục trí nhớ. Chờ anh hồi phục xong, chúng ta sẽ trở về nhà cũ. Liễu Thanh Hà xoa mũi một cách không tự nhiên. Lại bổ sung thêm, hơn nữa anh còn mất trí nhớ. Bố em bị bệnh tim. Em sợ ông sẽ lo lắng. Tôi đồng tình gật đầu. Tình trạng hiện tại của tôi đúng là cần nghỉ ngơi. Đúng lúc này, tôi lại thấy những dòng bình luận. Đúng là không có trận đòn nào là vô ích. Cô cứ bịa tiếp đi. Còn bệnh tim nữa chứ. Nếu bố cô biết bị cô nguyền rủa, chắc sẽ cầm cây roi đuổi cô 2 vạn dặm đường. Rõ ràng là cố tình giấu nam chính ở đây. Không muốn ai tìm thấy anh ta. Cái đầu tính toán của con bé này đánh thẳng vào mặt tôi rồi. Nhưng mà em gái cũng thật đáng thương. Đơn phương yêu nam chính suốt 10 năm. Thế mà nam chính lại luôn thích chị gái. Chị ơi, em thật sự đang yêu rồi. Hơn nữa nếu không phải vì chị, nam chính sao có thể ngã từ trên núi xuống. Nam chính à, anh không thể nhìn em gái một cái sao. Cô ấy thật lòng yêu anh đấy. Thì ra Liễu Thanh Hà đã thầm yêu tôi suốt 10 năm rồi sao. Tôi kinh ngạc nhận ra. Hình như mỗi lần Liễu Thanh Hà nói dối, tôi đều sẽ nhìn thấy dòng bình luận. Và những dòng bình luận nhấp nháy không ngừng ấy xác thực suy đoán của tôi. Quả nhiên Liễu Thanh Châu không hề thích tôi. Sợi dây luôn căng chặt trong lòng tôi. Cuối cùng cũng được thả lỏng. Tôi quay người ôm chặt lấy Liễu Thanh Hà. Nghe theo em hết. Cơ thể Liễu Thanh Hà bỗng nhiên cứng đờ. Trên mặt toát ra mồ hôi hột. Em sao vậy? Liễu Thanh Hà quay mặt đi. Cô ấy gượng gạo đè tôi xuống ghế sofa. Không sao đâu, anh nghỉ ngơi trước đi. Em đi nấu cơm cho anh. Không sao cái gì chứ. Lưng em bị đánh đến nát cả da rồi kìa. Vừa cứng đầu vừa đáng thương như cún con. Em gái về nhà nói muốn cưới nam chính. Kết quả bị ba đánh cho một trận tơi tả. Nhà họ Liễu đúng là sinh ra một con cá chép. Em gái của chị suýt nữa khiến ba tức đến phát bệnh. Tôi hơi hoang mang. Liễu Thanh Hà thật sự bị thương sao? Chỉ vì muốn lấy tôi, nên mới bị chú Liễu đánh sao? Tim tôi bỗng đau nhói từng đợt. Tôi lặng lẽ đi vào bếp. Liễu Thanh Hà đang hầm canh cho tôi. Tôi muốn xem vết thương của cô ấy. Nhưng cô ấy lại đẩy tôi ra khỏi bếp. Nét mặt dịu dàng, anh không cần giúp đâu. Ngoan ngoãn chờ em là được rồi. Trong đầu tôi chợt lóe lên vài hình ảnh rời rạc. Tôi vui vẻ học nấu canh trong bếp.
Hình như là muốn tạo bất ngờ cho người mình yêu. Nhưng cảnh tượng chuyển sang. Tôi buồn bã đổ hết canh vào thùng rác. Tôi còn định nghĩ kỹ hơn. Nhưng những hình ảnh đó lại nhanh chóng biến mất. Thôi bỏ đi, không nghĩ nữa. Vết thương của Liễu Thanh Hà mới quan trọng. Buổi tối sau khi tắm xong, tôi cố ý giả vờ. Liễu Thanh Hà, em giúp anh sấy tóc được không? Liễu Thanh Hà hơi sững người vài giây. Trong mắt ánh lên một tia sáng. Cô ấy hơi cứng nhắc nhận lấy khăn lông. Chăm chú và kiên nhẫn lau tóc cho tôi. Trong gương, phản chiếu hình ảnh tôi và cô ấy đứng cạnh nhau. Cảm giác ấm áp kỳ lạ. Nhân lúc Liễu Thanh Hà quay đầu cất máy sấy tóc, tôi lén vén áo sau lưng cô ấy lên. Cơ thể Liễu Thanh Hà lập tức cứng lại. Cô ấy xoay người định kéo tay tôi. Hạ Cường, đừng nhìn. Tôi trừng mắt nhìn cô ấy. Cô ấy mới ngoan ngoãn để tôi xem. Lưng của Liễu Thanh Hà có mấy vết bầm tím đỏ chằng chịt. Những chỗ da bị rách nhẹ còn rỉ ra máu tươi li ti. Trông mà đau nhói lòng. Tim tôi như bị siết chặt trong khoảnh khắc đó. Khóe mắt bất chợt cay xè. Đau không? Không đau. Hạ Cường, em. Tôi đưa tay chạm nhẹ. Cơ bắp của Liễu Thanh Hà lập tức căng cứng. Cổ họng như bị thứ gì đó chẹn lại. Tôi nghe thấy chính giọng mình nghẹn ngào. Sao lại ra nông nỗi này? Em vô tình va phải thôi. Tôi suýt nữa thì tức đến bật cười. Tôi mạnh tay véo một cái vào eo Liễu Thanh Hà. Em nghĩ anh ngốc à? Liễu Thanh Hà quay người lại nhìn tôi. Khóe môi khẽ cong lên. Không phải, chỉ là em sợ anh lo lắng. Rồi quay đầu bỏ chạy về phòng. Nhìn thấy vành tai đỏ ửng của cô ấy. Tôi cố tình trêu chọc. Không ngủ cùng anh à? Chúng ta không phải là vợ chồng chưa cưới sao? Động tác cầm áo ngủ của Liễu Thanh Hà hơi cứng lại, ánh mắt vô thức nhìn sang chỗ khác. Hạ Cường, anh cần nghỉ ngơi. Tôi chớp mắt vài cái, tiến lại gần Liễu Thanh Hà. Nhưng bác sĩ nói không có tình yêu vĩ đại nào mà. Liễu Thanh Hà thở dài một hơi. Ánh mắt u tối khóa chặt lấy mắt tôi. Hạ Cường, đừng nhìn em bằng ánh mắt đó. Em thật sự sẽ không kìm lòng nổi đâu. Tôi cố tình liếm nhẹ đầu ngón tay cô ấy. Vẻ mặt ngây thơ. Ánh mắt nào cơ. Không khí mờ ám bắt đầu tràn ngập khắp nơi. Hơi thở của Liễu Thanh Hà dần trở nên dồn dập. Giây tiếp theo, cô ấy nghiến răng nghiến lợi. Hạ Cường, anh đừng có mà hối hận đấy. Khi Liễu Thanh Hà cùng tôi bước vào phòng, tôi bất ngờ đè cô ấy xuống. Trên mặt cô ấy thoáng qua nét nghi hoặc, nhưng rất nhanh đã trở nên thẹn thùng. Nằm trên giường với vẻ cam chịu mặc anh xử lý. Tôi bật cười khẽ rồi quay người đi. Liễu Thanh Hà lộ ra vẻ mặt không hiểu. Thậm chí nói cũng bắt đầu lắp bắp. Quay lưng lại thế này, hình như không ổn lắm đâu. Dù rất khó hiểu, nhưng cô ấy vẫn làm theo. Quay lưng về phía tôi. Đến khi thấy bông trong tay tôi, nụ cười của Liễu Thanh Hà lập tức cứng lại. Là để bôi thuốc sao? Tôi suýt nữa thì bật cười thành tiếng. Chứ không lẽ là để ngủ với nhau? Tôi lườm cô ấy một cái, rồi dùng tăm bông chấm thuốc mỡ bôi lên vết thương. Bị đánh đến mức thế này rồi, trong đầu còn nghĩ đến mấy chuyện bậy bạ linh tinh. Con gái các em đều vậy sao? Cùng lúc tôi hành động, cơ thể Liễu Thanh Hà run rẩy. Tôi liền nhẹ tay hơn một chút. Chú Liễu đánh em vì chuyện gì? Liễu Thanh Hà kinh ngạc quay đầu lại, có chút hoảng hốt nhìn tôi. Hạ Cường, sao anh biết? Tôi nhìn thẳng vào mắt cô ấy, mặt không cảm xúc. Không nói gì. Giọng nói của cô ấy dần nhỏ lại. Vì em làm hỏng một dự án, nhưng cũng chẳng thiệt hại gì nhiều. Bố em chỉ chút giận lên em thôi. Cũng không phải chuyện lớn lắm. Câu nói của Liễu Thanh Hà còn chưa dứt, thì dòng bình luận đã sôi lên rồi. Cười chết mất, đúng là bị chuyện không chớp mắt. Bị đánh gần chết rồi mà còn mạnh miệng. Nhìn Liễu Thanh Hà mở to mắt nói dối. Tôi suýt nữa không nhịn được cười. Thôi bỏ qua cho cô ấy vậy. Nhìn dòng bình luận một lúc, tôi thu dọn hộp thuốc, quay đầu nghiêm túc nhìn Liễu Thanh Hà. Ngày mai đưa anh về nhà cũ đi. Cô ngẩn người trong giây lát, cơ thể như cứng đờ tại chỗ. Ở đây không tốt sao? Liễu Thanh Hà cụp mắt xuống, vẻ mặt dè dặt khiến tôi có chút xót xa. Tôi tiến lại gần cô ấy, làm nũng lắc lắc tay cô ấy. Ở đây rất tốt, chỉ là anh muốn về thăm chú, không muốn ông ấy lo lắng quá. Hơn nữa anh còn chuyện rất quan trọng cần làm. Trong phòng im lặng một lúc, Liễu Thanh Hà không nói gì. Giữa hàng mày xinh đẹp của cô ấy ẩn hiện vẻ buồn bã. Cô ấy mới chậm rãi đáp lại một tiếng Liễu Thanh Hà lấy chăn ra rồi lặng lẽ đi sang phòng khách. Nhìn bóng lưng cô ấy đầy thất vọng, tôi có chút muốn gọi cô ấy lại, nhưng nghĩ đến việc cô ấy có lẽ sẽ thấy khó xử, tôi lại nuốt lời định nói vào trong. Sáng hôm sau khi mở mắt ra, tôi bất ngờ đối diện với một đôi mắt đỏ hoe đầy tơ máu. Tim tôi như lỡ mất một nhịp. Em không ngủ à?
Sắc mặt của Liễu Thanh Hà hơi tái. Cô ấy gượng gạo nở một nụ cười, không có đâu. Chỉ là dậy sớm thôi. Dậy sớm cái gì mà dậy sớm? Rõ ràng là cả đêm không ngủ. Nằm lăn lộn ở phòng khách hơn nửa tiếng. Nửa đêm lại chạy quanh phòng khách, toát cả mồ hôi. Sau đó còn đi tắm nước lạnh mấy lần. Các bạn đoán xem con bé này đang tính làm gì? Vừa thấy dòng bình luận xuất hiện, tôi liền biết Liễu Thanh Hà lại đang nói dối. Nhưng sao cô ấy lại làm những việc đó giữa đêm? Ngay giây sau, Liễu Thanh Hà đột ngột đặt tay tôi lên trán cô ấy, lộ ra vẻ mặt khó chịu mà đáng thương. Hạ Cường, em hình như bị sốt rồi. Trán của Liễu Thanh Hà đúng là rất nóng. Gò má cô ấy cũng đỏ lên. Chúng ta đi bệnh viện ngay. Không, em không muốn đi bệnh viện. Liễu Thanh Hà lúc bị bệnh, thật sự giống y như một đứa trẻ bướng bỉnh. Không đi bệnh viện đâu. Em không muốn uống thuốc. Còn nắm chặt tay tôi không chịu buông. Hạ Cường, em chóng mặt quá. Anh ở bên em được không? Hạ Cường, em thấy mệt mỏi quá. Muốn được ôm, Hạ Cường. Hay là chúng ta vài hôm nữa hẵng về nhà cũ nhé. Thì ra đây mới là mục đích thật sự của Liễu Thanh Hà. Vì không muốn về nhà cũ, mà nửa đêm tự hành hạ mình đến phát sốt. Thật là giỏi mà, tôi không kìm được gõ nhẹ vào trán cô ấy. Bất đắc dĩ gật đầu, được rồi. Vậy đợi em khỏe rồi chúng ta sẽ về. Nhân lúc tôi không chú ý, Liễu Thanh Hà thật sự nở nụ cười mãn nguyện vì mưu kế thành công. Thật là trẻ con quá đi. Hạ Cường, em còn muốn được hôn nữa. Trước đây mỗi khi em bệnh, anh đều hôn em mà. Rồi em sẽ thấy khỏe hơn, rất vui vẻ. Nhìn gương mặt tủi thân của Liễu Thanh Hà, tim tôi mềm nhũn trong chốc lát. Liễu Thanh Hà luôn dễ dàng khiến tôi cảm thấy xót xa. Dù biết rõ cô ấy đang lừa tôi, nhưng tôi vẫn cúi xuống hôn nhẹ lên trán cô ấy. Không phải hôn chỗ này đâu, tôi suýt nữa bật cười. Thế em muốn anh hôn chỗ nào? Liễu Thanh Hà xấu hổ nhắm mắt lại, hơi ngẩng cằm lên, ẩn chứa một sự quyến rũ mơ hồ. Trái tim tôi như bị một chiếc lông vũ khẽ chạm vào. Tôi bỗng động lòng, cúi đầu hôn Liễu Thanh Hà. Thời gian như ngừng trôi trong khoảnh khắc đó. Cơ thể của Liễu Thanh Hà run nhẹ. Cô ấy mở đôi mắt ngập tràn dục vọng, khuôn mặt đỏ bừng. Là chỗ này sao? Đúng rồi, đúng rồi. Con nhỏ gió bay sắp cười đến méo miệng rồi. Chỉ một nụ hôn thôi, em gái chắc sẽ nhớ cả đời. Cô gái này đúng là... Tiếc là chị gái đã trở về. Trong mắt nam chính không còn em gái nữa. Cầu xin đấy, để em gái được lên làm chính thất đi mà. 3 ngày sau, bệnh của Liễu Thanh Hà đã khỏi. Cô ấy vốn còn muốn giả bệnh thêm 2 hôm. Không ngờ lại đánh giá thấp khả năng hồi phục của bản thân. Trước khi ra khỏi nhà, ánh mắt của Liễu Thanh Hà nhìn tôi luôn như muốn nói lại thôi. Hạ Cường, nếu anh phát hiện em đã lừa anh có hận em không? Tôi biết Liễu Thanh Hà đang lo lắng điều gì. Thật ra tôi sớm đã biết cô ấy không phải là vị hôn thê của tôi. Nhưng quãng thời gian này tôi thật sự rất vui. Tôi siết chặt tay cô ấy. Sẽ không đâu. Vừa trở về nhà cũ, cảm giác quen thuộc ùa đến. Chú mỉm cười xoa đầu tôi. Hạ Cường của chúng ta chịu khổ rồi. Chú lại lườm Liễu Thanh Hà một cái, ánh mắt đầy tức giận. Hạ Cường, nói với chú đi. Con bé này có bắt nạt cháu không đấy? Con bé chết tiệt này. Nếu còn dám giấu cháu nữa, chú nhất định sẽ đánh cho một trận. Tôi lén liếc nhìn Liễu Thanh Hà, chạm ngay ánh mắt đầy chột dạ của cô ấy. Tôi vội vàng chắn trước mặt Liễu Thanh Hà. Chú ơi, Liễu Thanh Hà không bắt nạt cháu đâu. Cô ấy đối xử với cháu rất tốt. Chú sau khi hỏi han tôi một hồi ân cần, Liễu Thanh Hà đưa tôi về phòng mình. Đầu giường có một tấm ảnh chụp 3 người. Người đứng cạnh tôi có vài nét giống với Liễu Thanh Hà. Chắc là Liễu Thanh Châu nhỉ. Hạ Cường, phòng em ở ngay cạnh anh. Có gì cứ gọi em nhé. Liễu Thanh Hà nghiêng người dựa vào khung cửa, vẻ mặt dịu dàng. Nhưng tôi lại mơ hồ cảm thấy trong mắt cậu ấy có chút buồn man mác. Lúc ăn cơm, nhân lúc Liễu Thanh Hà ra ngoài nghe điện thoại, tôi lén hỏi chú. Chú ơi, chị cả đâu rồi ạ? Không phải nói chị cả đã về nước rồi sao? Biểu cảm của chú Liễu chợt trở nên khó xử, có chút ngượng ngùng. Con bé đó vừa về nước là đến công ty luôn. Dạo này công ty bận nhiều việc. Chú đã gọi bảo nó về nhà ngay rồi. Hạ Cường, đừng nghĩ nhiều nhé. Vâng ạ, thật ra trong lòng tôi lại thấy nhẹ nhõm hơn. Nếu Liễu Thanh Châu đã không thích tôi như vậy, thì chắc cô ấy sẽ đồng ý hủy bỏ hôn ước thôi. Ăn xong, chú Liễu ra ngoài đánh cờ. Tôi và Liễu Thanh Hà chơi xích đu trong vườn. Cho đến khi một chú chó Samoyed lông xù bất ngờ xuất hiện. Đứng lên rồi nhảy bổ vào lòng tôi. Tôi giật mình hét lên. Cơ thể theo phản xạ ngửa ra sau. Hạ Cường, cẩn thận. Liễu Thanh Hà định đỡ tôi,
nhưng lại bị tôi đụng ngã xuống đất. Cả hai chúng tôi lăn lộn vài vòng. Hạ Cường, anh không sao chứ? Thấy tôi lắc đầu, Liễu Thanh Hà mới quay lại, hung dữ mắng con chó Samoyed đó. Đã nói với con bao nhiêu lần rồi, không được xô người. Chú chó Samoyed như hiểu mình làm sai, đứng yên tại chỗ rên nhẹ ư. Với ánh mắt tủi thân. Nó dễ thương nha. Thấy tôi mỉm cười với nó cẩn thận chạy vào lòng tôi, phấn khích vẫy đuôi lia lịa với tôi. Liễu Thanh Hà, cậu dữ quá à? Sắc mặt Liễu Thanh Hà khựng lại. Hạ Cường, mình không phải dữ với cậu đâu. Mình chỉ sợ cậu bị thương thôi. Thấy Liễu Thanh Hà vội vã giải thích như vậy, tôi khẽ cong môi mỉm cười. Đừng hung dữ như thế. Nhận ra tôi đang trêu mình, Thanh Hà liền giơ tay định xoa đầu tôi. Nhưng tay vừa giơ lên đã khựng lại giữa không trung. Liễu Thanh Hà nghiêm mặt nhìn về phía cửa. Thấy một người phụ nữ mặc đồ công sở đang đứng ở cửa. Là Liễu Thanh Châu. Liễu Thanh Châu đứng ở cửa, vẻ mặt lạnh tanh nhìn chằm chằm tôi và Liễu Thanh Hà. Hạ Cường, lại đây. Giọng điệu lạnh lẽo, mang theo áp lực khiến người ta không thể từ chối. Tôi khẽ nhíu mày. Đứng yên tại chỗ không nhúc nhích. Liễu Thanh Châu vốn dĩ dữ vậy sao? Chẳng dễ thương như Liễu Thanh Hà chút nào. Khi tôi còn đang do dự, Liễu Thanh Hà đột nhiên chắn trước mặt tôi. Có chuyện gì thì nhắm vào tôi. Không liên quan đến anh ấy. Anh ấy bị mất trí nhớ. Là tôi lừa anh ấy. Tôi mới là vị hôn thê của anh ấy. Ánh mắt của Liễu Thanh Châu liếc qua lại giữa tôi và Liễu Thanh Hà, nhưng gương mặt vẫn không có biểu cảm gì. Hạ Cường, vào thư phòng với tôi. Để lại một câu lạnh lùng vô cảm. Tôi bắt đầu nghi ngờ. Liệu mình có sở thích bị ngược đãi không hu hu? Sao lại đi thích kiểu người lạnh lùng thế này? Tôi ngẩng đầu lên, bắt gặp ánh mắt áy náy của Liễu Thanh Hà. Hạ Cường, xin lỗi anh. Nếu anh không muốn đi thì đừng đi. Chuyện này để em xử lý. Tôi khẽ đưa ánh mắt trấn an cho Liễu Thanh Hà. Sau đó buông tay cô ấy ra. Tôi đi rồi sẽ quay lại ngay. Chuyện giữa tôi và Liễu Thanh Châu vẫn nên để tôi tự giải quyết. Tôi bước vào thư phòng. Liễu Thanh Châu đang ngồi nhắm mắt dưỡng thần trước bàn làm việc. Tôi cẩn trọng lên tiếng, xin chào. Liễu Thanh Châu hé mắt nhìn tôi. Lông mày hơi nhíu lại. Nói đi, lần này lại định giở trò gì? Chỉ vì tôi thất hẹn nên cậu cố tình giả mất trí nhớ à? Cách làm lần này của cậu quá hạ cấp rồi đấy. Tôi đã nói là tôi sẽ lấy cậu mà. Cậu không cần phải làm mấy chuyện này. Không tốt đâu. Thái độ thiếu kiên nhẫn của Liễu Thanh Châu khiến tôi nhíu mày. Trước đó có người nói tôi bị ma chơi đâm phải. Là vì Liễu Thanh Châu. Tôi cũng chưa để tâm lắm. Liễu Thanh Hà vì sợ tôi buồn nên cố ý nói là do anh ấy không bảo vệ tôi chu đáo, nhận hết lỗi về mình. Giờ đây khi Liễu Thanh Châu chủ động nhắc lại, tôi bỗng cảm thấy vô cùng bực bội. Tôi bị thương, mà không hề quan tâm đến vết thương của tôi. Chỉ chăm chăm nói tôi đang diễn kịch. Dù có ghét vị hôn phu như tôi đến đâu, cũng đâu cần phải thiếu kiên nhẫn đến vậy. Tôi chợt thấy thương cho chính bản thân mình trong quá khứ. Thật đau lòng biết bao nhiêu. Chị à, em đến là để hủy hôn. Ngôn từ rõ ràng. Ánh mắt Liễu Thanh Châu thoáng qua một tia ngạc nhiên. Nhưng chỉ trong vài giây, cô lại trở về vẻ mặt nghiêm nghị như thường. Hạ Cường, tôi rất bận. Không có thời gian chơi mấy trò trẻ con này với cậu. Cô lấy ra một hộp quà đặt vào lòng tôi. Đây là quà tôi mang về cho cậu. Tôi mở ra xem. Là một chiếc đồng hồ đính kim cương. Cậu ngoan ngoãn chút. Đợi tôi bận xong đợt này, chúng ta sẽ kết hôn. Liễu Thanh Châu đưa tay định xoa đầu tôi. Tôi nghiêng đầu tránh đi. Bàn tay cô khựng lại giữa không trung. Không khí lập tức trở nên ngột ngạt. Tôi thực sự muốn nói. Tôi còn chưa nói hết câu. Liễu Thanh Châu lại nghe điện thoại. Tôi chỉ đành lặng lẽ rời khỏi thư phòng. Về lại phòng mình. Tôi để chiếc đồng hồ kia vào ngăn kéo. Tôi cứ cảm thấy thái độ của cô ấy đối với tôi chẳng khác gì đang dỗ trẻ con. Kiểu quan tâm nửa vời như vậy, tôi đã từng nhận được rất nhiều. Đúng lúc đó, tôi nhận được một cuộc gọi lạ. Anh Hạ, có thể nói chuyện chút không? Ngực tôi bỗng đau nhói, âm ỉ khó chịu. Cái tên này, anh Hạ, Liễu Thanh Châu ra nước ngoài là để theo đuổi tôi. Tôi nghĩ anh cũng biết điều đó. Bọn tôi từng là người yêu thời đại học. Liễu Thanh Châu căn bản không hề thích anh. Hai người chỉ là có hôn ước trên danh nghĩa mà thôi. Cô ấy đồng ý lấy tôi rồi là vì cha anh từng cứu cô ấy một mạng. Cô ấy luôn thấy áy náy với anh. Hy vọng anh Hạ đừng dây dưa thêm nữa. Người đàn ông ở đầu dây bên kia vẫn tiếp tục nói. Tâm trí tôi thì ù đi, nghe không rõ hết mọi lời. Đúng lúc đó, bên dưới vang lên một tràng tranh cãi kịch liệt. Anh ấy là anh rể của em đó. Em có ý đồ với anh rể.
Tôi cúp máy, rồi bước nhanh xuống lầu. Đột nhiên cảm thấy đầu nặng chân nhẹ. Tiếng nắm đấm va chạm vang lên. Tôi lập tức chạy về phía khu vườn. Nếu không phải tại em thì Hạ Cường đã không bị thương. Chuyện của tôi không cần cô lo. Khi tôi chạy đến vườn, hai người họ đã giằng co dữ dội. Trên gương mặt Liễu Thanh Hà đầy sức mạnh tập trung. Từng cú đấm lao thẳng về phía Liễu Thanh Châu. Vì cô thất hứa, anh ấy suýt nữa đã mất mạng. Cô có biết không? Cô hoàn toàn không xứng với anh ấy. Cô chị cũng không chịu nhún nhường. Một cú tát vào Liễu Thanh Hà. Hạ Cường là vị hôn phu của tôi. Không đến lượt em thay anh ấy ra mặt. Nếu anh ấy không mất trí, em tưởng anh ấy sẽ thích em à? Em chỉ là kẻ nhân lúc người khác khó khăn mà chen vào. Tức giận vì tương lai. Tôi định lên tiếng nhưng cổ họng nghẹn lại. Như có một đám bông chặn ngang. Tôi nói hai người đừng đánh nữa. Nhưng cả hai chẳng ai nghe thấy. Tôi đứng không xa họ. Nóng ruột như kiến bò trên chảo nóng. Lưng của Liễu Thanh Hà còn bị thương. Làm sao chịu nổi. Tôi vất vả lắm mới tìm cơ hội lại gần Liễu Thanh Hà. Muốn kéo cô ấy lại. Nhưng bị một lực mạnh kéo ngược lại. Cơn choáng váng dữ dội lập tức cuốn lấy tôi. Mắt tôi tối sầm. Ngã xuống đất. Khi tôi tỉnh lại, Thanh Hà đang ngồi bên giường bệnh, lo lắng nhìn tôi. Đầu anh còn đau không? Đầu óc tôi trống rỗng trong chốc lát. Tôi lại vào viện nữa rồi à? Trong đầu bỗng rối tung cả lên. Thấy vẻ mặt ngơ ngác của tôi, Liễu Thanh Hà siết chặt tay tôi, vẻ mặt kiên quyết. Hạ Cường, em là vị hôn thê của anh rể, mở cửa, là chị tôi đây. Không lẽ em lại định giở trò nữa sao? Cô ta không thể thôi giả vờ à? Tôi không nhịn được bật cười phì một tiếng. Tên này không lẽ tưởng tôi mất trí nhớ rồi sao? Tôi cố tình nghiêm mặt trừng Liễu Thanh Hà một cái. Tại sao lại đánh nhau? Ánh mắt Liễu Thanh Hà chợt tối đi. Vẻ mặt lập tức trở nên tủi thân. Là anh ta ra tay trước với em. Sao lại đánh em? Vì em nói muốn gả cho anh. Nhưng anh lại không có hôn ước. Anh ta liền nổi giận vì xấu hổ. Liễu Thanh Hà cúi thấp mắt. Giọng nói rụt rè, Hạ Cường. Xin lỗi, em luôn lừa dối anh. Tên này cuối cùng cũng có can đảm để thú nhận rồi. Ngay sau đó anh ta lại khẽ khều vào lòng bàn tay tôi. Nhưng hôm đó anh đã nói sẽ không hận em. Và anh cũng không được bỏ rơi em. Vị trà xanh này dễ thương ghê. Tối nay chắc mất ngủ rồi, diễn quá đạt. Em gái đúng là giỏi khiến nam chính mềm lòng. Gì mà hắn ta ra tay trước chứ? Rõ ràng là hắn ta cố ý khiêu khích trước. Còn nói Hạ Cường chỉ yêu mình cô. Em gái thấy nam chính chưa xuống. Tưởng rằng anh đã bị chị gái dỗ dành xong rồi. Trong lúc gấp gáp mới dùng vài chiêu khiến chị đánh. Đã nói rồi, em gái không bao giờ ăn đòn một cách vô ích. Các bình luận cứ liên tục nhấp nháy. Liễu Thanh Hà cũng bày ra vẻ đáng thương tội nghiệp. Hạ Cường, em đau quá. Mắt Liễu Thanh Hà ngập nước như muốn khóc. Như một chú chó nhỏ vẫy đuôi cầu xin thương xót. Tim tôi mềm nhũn cả ra. Đau chỗ nào? Liễu Thanh Hà mím môi. Đưa cánh tay bầm tím ra. Rồi chỉ vào ngực mình. Đáng đời, không phải rất giỏi đánh nhau sao? Sao đến cả chị gái cũng đánh không lại? Vẻ mặt Liễu Thanh Hà cứng đờ trong chốc lát. Nhưng ngay sau đó lại thay đổi nét mặt. Tất nhiên là anh ấy bị thương nặng hơn em. Em chỉ muốn anh đau lòng vì em nhiều hơn một chút. Tôi nhìn chằm chằm vào Thanh Hà không chớp mắt. Nghiêm giọng, còn đánh nhau nữa là tôi không thích cậu đâu đấy. Vậy bây giờ là rất thích em rồi phải không? Ánh mắt Liễu Thanh Hà lấp lánh. Niềm vui trong đáy mắt như sắp trào ra ngoài. Như một chú chó nhỏ được thưởng. Em tuyệt đối sẽ không đánh nhau nữa. Buồn cười thật. Là ai mới nửa tiếng trước còn đánh chị mình một trận tơi bời. Không nói thì thôi, trước mặt nam chính thì ngoan như cún. Trước mặt chị gái thì như sói muốn ăn thịt người. Thôi bỏ đi. Lần sau sẽ tính sổ sau. Tôi hỏi anh ấy, Liễu Thanh Châu đâu? Liễu Thanh Hà chu môi. Sắc mặt lập tức trở nên buồn bã. Anh vẫn còn thích cậu ta sao? Thực ra em đến là để hủy bỏ hôn ước với anh ấy. Tôi chỉ mới nghe một cuộc điện thoại. Hai người các cậu đã đánh nhau rồi. Liễu Thanh Châu hung dữ như vậy. Sao tôi lại thích chứ? Cũng không biết trước đây đầu óc tôi có bị uống nước không nữa. Anh thật sự không thích Liễu Thanh Châu nữa sao? Khi nghe được câu khẳng định của tôi, ánh mắt Liễu Thanh Hà cong cong. Trong mắt cậu ấy như có sao trời lấp lánh. Tôi gọi điện cho Liễu Thanh Châu. Hẹn thời gian gặp mặt. Liễu Thanh Hà không yên tâm về tôi. Nhất quyết muốn đi cùng tôi quay lại biệt thự cũ. Trong lòng tôi dâng lên chút cảm khái. Tôi sống trong nhà họ Liễu từ năm 15 tuổi. Cố chấp yêu một người suốt 10 năm. Mà không hề biết rằng, cũng có người âm thầm yêu tôi suốt 10 năm. Khi mới đến nhà họ Liễu, tôi vừa mất cha mẹ. Không thích nói chuyện cũng không hay cười.
thường trốn trong phòng lén khóc. Liễu Thanh Châu lớn hơn tôi 3 tuổi, rất quan tâm tôi, luôn để ý đến cảm xúc nhạy cảm của tôi. Không biết từ lúc nào, trong mắt tôi chỉ còn mỗi Liễu Thanh Châu. Tôi cố gắng thi vào trường cấp 3 của anh ấy, rồi theo anh ấy vào cùng một trường đại học. Khi biết chúng tôi có hôn ước, tôi vui đến mức cả đêm không ngủ được. Nhưng sau này khi Liễu Thanh Châu đi làm, anh ấy dần lạnh nhạt với tôi. Khi tôi đến nơi, Liễu Thanh Châu đã chờ sẵn ở đó. Trước giờ toàn là tôi chờ anh ấy. Bao nhiêu năm nay, đây là lần duy nhất anh ấy chờ tôi. Tôi đem tất cả quà anh ấy tặng gom lại. Mấy năm nay anh tặng tôi quà tôi chưa từng dùng qua. Sắc mặt Liễu Thanh Châu trở nên nghiêm nghị. Trên mặt lướt qua vẻ ngạc nhiên. Không thích sao? Lần sau em sẽ đổi. Tôi nghiêm túc nhìn thẳng vào Liễu Thanh Châu. Nói dứt khoát, không cần đâu. Tôi đến là để hủy bỏ hôn ước. Liễu Thanh Châu nhíu mày, Hạ Cường. Hôn nhân không phải trò đùa. Hôm đó chúng ta đã hẹn là cùng nhau ngắm sao. Nhưng anh lại thất hẹn. Anh đã khôi phục trí nhớ rồi. Thật ra hôm đó khi Cơ Bá Tiêu gọi điện đến, tôi đã nhớ lại một vài chuyện. Chỉ là đầu óc quá rối loạn, rồi bất ngờ ngất đi. Lúc còn nhỏ, tôi thường trộm khóc một mình. Khi còn nhỏ, Liễu Thanh Châu nói với tôi, bố mẹ tôi sẽ biến thành những vì sao trên trời, luôn luôn bảo vệ tôi. Chúng tôi đã hứa với nhau, anh ấy sẽ đưa tôi lên đỉnh núi ngắm những vì sao đẹp nhất. Vì vậy vào ngày tốt nghiệp, tôi đã hẹn gặp Liễu Thanh Châu. Để thực hiện lời hứa ấy, tôi sẽ hủy bỏ hôn ước, trả lại tự do cho anh ấy. Tôi đã đợi anh suốt một đêm trên đỉnh núi, nhưng anh không đến. Tôi ra nước ngoài có chút việc, là đi theo đuổi Cơ Bá Tiêu đúng không? Khoảng thời gian tôi bị thương, anh vẫn không quay lại. Chắc là ở bên cô ta phải không? Thật ra anh có thể nói thẳng với tôi. Nếu tôi biết anh có người mình thích, tôi đã không dây dưa dai dẳng đến vậy. Sắc mặt Liễu Thanh Châu càng lúc càng khó coi. Hạ Cường, tôi và anh ta đã chia tay rồi. Tôi hơi buồn cười. Vậy thì sao chứ? Anh nghĩ tôi sẽ muốn đồ người khác không cần sao? Tôi mắc bệnh sạch sẽ. Tôi thấy ghê tởm sáng hôm đó khi xuống núi. Cơ Bá Tiêu đã gọi cho tôi, còn gửi ảnh thân mật của hai người cho tôi. Tôi mất tập trung một chút không nhìn rõ đường, nên bị trượt chân ngã xuống sườn núi. Khi Liễu Thanh Hà gọi không được cho tôi, cảm thấy có chuyện không ổn nên đã báo cảnh sát. Nếu hôm đó không có Liễu Thanh Hà, có lẽ tôi đã mất mạng rồi. Liễu Thanh Hà tưởng tôi đau lòng nên tự sát, mới không rời nửa bước khi tôi nằm viện. Cả đêm không dám chợp mắt, vì sợ tôi sẽ đau lòng. Cậu ấy lén xóa đi bức ảnh thân mật kia. Tôi lấy điện thoại ra, bật một đoạn ghi âm. Đó là cuộc gọi từ Cơ Bá Tiêu. Âm thanh ghi âm vang rõ ràng trong căn phòng yên tĩnh, nghe vô cùng rành rọt. Anh Hạ, Thanh Châu bây giờ đang ở bên tôi. Chúng tôi hợp rồi tan, tan rồi hợp suốt bao năm qua. Anh ấy chưa từng nhắc đến tôi với cậu sao? Dù hai người có kết hôn, thì cậu cũng chỉ là chồng trên danh nghĩa của anh ấy thôi. Cô ấy đối tốt với cậu chỉ vì cảm thấy áy náy. Nghe đến những lời này, sắc mặt Liễu Thanh Châu lập tức hoảng loạn, vội vàng muốn nắm lấy tay tôi. Hạ Cường, không phải do áy náy đâu. Trong lòng tôi bỗng trào dâng sự khó chịu. Tay còn nhanh hơn đầu óc. Tôi tát thẳng một cái vào mặt Liễu Thanh Châu. Chuyện bố tôi, nếu như anh không nói ra, Cơ Bá Tiêu sẽ không bao giờ biết chuyện đó. Nếu Cơ Bá Tiêu dám khiêu khích tôi trước mặt, tôi tuyệt đối sẽ không ngần ngại mà tát hắn một cái. Còn cô thì lượn lờ giữa hai người đàn ông. Đúng là bắt cá hai tay mà. Trước đây tôi từng thích anh thật, nhưng bây giờ tôi chỉ thấy ghê tởm. Và làm ơn nhắn lại với Cơ Bá Tiêu. Nếu hắn còn dám nhắn tin cho tôi sẽ tung hết lên mạng, cho hắn thân bại danh liệt. Không đợi Liễu Thanh Châu lên tiếng, tôi đã quay người bỏ đi. Nhìn thấy Liễu Thanh Hà đang đợi ở ngoài cửa, tôi bỗng cảm thấy nhẹ nhõm hẳn. Chuyện này tôi đã muốn làm từ 1 tháng trước, chỉ vì quá thất vọng nên mới trì hoãn. Thấy tôi bước ra, đôi mắt của Liễu Thanh Hà hiện rõ sự bối rối. Chớp mắt 2 lần. Hạ Cường, khi nào anh khôi phục trí nhớ vậy? Ngày hai người đánh nhau. Tôi khẽ nhếch môi, cố tình trêu chọc. Thanh Hà, ngay từ lúc em nói em là vị hôn thê của tôi đã biết em đang nói dối rồi. Tôi còn biết em nửa đêm lén tắm nước lạnh, cố tình giả bệnh. Liễu Thanh Hà như bị sét đánh trúng, khuôn mặt đầy vẻ kinh ngạc. Tôi nhéo nhẹ vào eo Liễu Thanh Hà, rồi quay người đi về nhà. Liễu Thanh Hà lộ vẻ bối rối không hiểu chuyện gì. Này, anh bị ngốc à? Tất nhiên là về nhà của chúng ta rồi. Đồng tử của Liễu Thanh Hà lập tức giãn to. Ánh mắt rực sáng nhìn tôi. Nhà của chúng ta? À đúng rồi, nhớ mang theo cún con nhé. Nó là món quà sinh nhật mà Liễu Thanh Hà tặng tôi.
Tôi đã nuôi nó suốt 3 năm, nên khi thấy tôi nó mới phấn khích như vậy. Vì Liễu Thanh Châu bị dị ứng với lông chó, nên tôi luôn nuôi nó trong khu vườn nhỏ bên ngoài. Mỗi năm đến sinh nhật, tôi đều nhận được 2 món quà. Đồng hồ đeo tay đắt tiền, giá trị rất cao, nhưng luôn làm tắt niềm mong đợi trong tôi. Món còn lại là của Liễu Thanh Hà. Cậu ấy luôn tìm được những món đồ độc lạ, rồi bưng theo một chiếc bánh kem nhỏ, cười chúc tôi sinh nhật vui vẻ. Thế nhưng lúc đó trong lòng tôi chỉ toàn là Liễu Thanh Châu, chưa từng quan tâm đến tấm lòng của Liễu Thanh Hà. Tôi đã nói chuyện hủy hôn với bác trai họ Liễu. Bác ấy bảo chỉ cần tôi đồng ý, thì có thể hủy bất cứ lúc nào. Nghe nói Liễu Thanh Châu đã chính thức chia tay với Cơ Bá Tiêu, nhưng Cơ Bá Tiêu lại không đồng ý, còn gây náo loạn vài lần. Tôi vốn nghĩ giữa hai người họ sẽ không còn gì nữa, nhưng một bài đăng cầu cứu của Cơ Bá Tiêu lại kéo tôi vào cuộc lần nữa. Trợ lý ở studio nhắc tôi mới biết, Cơ Bá Tiêu giống như một blogger bóc phốt nổi tiếng, gửi bài cầu cứu nói rằng đã yêu bạn gái 7 năm. Không ngờ cô ấy lại có vị hôn phu. Tôi phải làm sao đây? Một bài đăng lập tức nổi như cồn trên mạng. Bạn gái vì áy náy nên đồng ý chăm sóc vị hôn phu cả đời. Họ muốn dùng tiền để tôi rút lui. Tôi phải làm sao đây? Cư dân mạng lần theo manh mối liền tra ra tên tôi. Tôi và cả studio đều bị đẩy lên đầu sóng ngọn gió. Trò chơi của những cậu ấm nhà giàu như thế này, người bình thường sao chơi lại họ? Thế là chỉ vài câu nói của cư dân mạng, tôi đã bị cuốn vào vòng xoáy dư luận. Phần bình luận dưới tài khoản mạng xã hội của tôi đầy rẫy những lời mắng chửi không thể nghe nổi. Danh tiếng của studio tụt dốc không phanh. Mấy nhân viên ngày nào cũng mặt mày ủ rũ. Tài khoản của họ cũng bị chửi lây không ít. Nếu Liễu Thanh Châu không quản nổi người bên cạnh mình, thì tôi chỉ còn cách phản công. Tôi đăng một thông báo livestream trên mạng xã hội. Vị hôn phu đã hủy hôn ước. Muốn biết diễn biến tiếp theo, 8 giờ tối hãy vào phòng livestream. Thật ra rất nhiều người không quan tâm tin đồn có thật không. Chỉ cần có tin đồn để họ ăn dưa là được. Tin đồn luôn dễ khiến người ta tin hơn cả sự thật. Nếu đã muốn lợi dụng dư luận để bôi nhọ tôi, vậy thì tôi cũng không khách sáo. Tôi nhất định phải thu hút thêm nhiều người chứng kiến màn phản kích của mình. Chỉ một lúc sau số người đặt lịch xem đã vượt 1 triệu. Khi livestream bắt đầu, tôi lấy đoạn ghi âm ra. Đúng như Cơ Bá Tiêu mong muốn. Giọng nói của hắn vang khắp mạng xã hội. Chỉ trong chớp mắt cục diện xoay chuyển. Mũi nhọn dư luận chuyển sang công kích Cơ Bá Tiêu. Tận dụng độ hot, tôi kể lại quá trình nằm viện mất trí nhớ của mình. Còn có cả giấy xác nhận nhập viện. Tôi lấy được sự đồng cảm, tiện thể quảng bá cho studio của mình. Tri ân khách hàng cũ và mới. Chia sẻ bài viết ghim đầu trang sẽ được giảm 50%. Tiếng tăm của studio nữ cuối cùng cũng vang xa. Số đơn hàng một đêm tăng gấp mấy lần. Mấy nhân viên trông đầy kinh ngạc. Tụi mình hot đến thế rồi sao? Màn phản công này đúng là quá nhanh. Thấy họ vui vẻ như thế, tôi gõ nhẹ lên bàn, tối nay liên hoan, ăn món đắt nhất. Cả studio hò reo, chúc mừng ông chủ. Rất nhanh những bài viết trên mạng cũng dần biến mất. Nhưng tốc độ còn nhanh hơn tôi tưởng. Không cần đoán cũng biết ai làm rồi. Sau bữa liên hoan, vừa ra khỏi cửa tôi đã thấy Liễu Thanh Hà. Anh ấy lười biếng tựa vào cửa xe. Ánh mắt khẽ nhướng. Anh đến đón em về nhà đây. Tôi ôm chầm lấy Liễu Thanh Hà một cái thật chặt. Những thứ trên mạng là em sai người xóa đúng không? Liễu Thanh Hà cong môi cười. Chỉ là vài việc dọn dẹp hậu trường thôi. Chủ yếu là em xử lý quá tốt. Phản ứng nhanh nhạy. Phản đòn dứt khoát. Đúng là thông minh. Vài ngày sau, nghe nói Liễu Thanh Châu đã thỏa thuận xong với Cơ Bá Tiêu. Về điều kiện, hắn cũng đã lên mạng làm sáng tỏ chuyện mình bịa đặt. Tôi không muốn quan tâm chuyện đó nữa. Nhưng bất ngờ là, mỗi lần tôi về nhà cũ thăm chú thì Liễu Thanh Châu đều có mặt. Khá là ngượng ngùng. Chúng ta nói chuyện chút được không? Nói chuyện gì? Chuyện trước khi ngủ à? Xin lỗi, anh ta muốn ép tôi thỏa hiệp. Không ngờ lại kéo em vào. Thật ra tôi đối với em không chỉ là áy náy. Tôi từng thích em. Liễu Thanh Châu nói rất nhiều lời xin lỗi. Vì trách nhiệm đè nặng khiến cô ấy không thể thở nổi, nên mới dần xa cách tôi. Nhưng tôi không nghe lọt tai một chữ nào. Cho đến khi tiếng xe của Liễu Thanh Hà vang lên dưới lầu. Hạ Cường, về nhà thôi. Tôi mới thoát được biển khổ. Trước khi đi, Liễu Thanh Châu gọi tôi lại. Chúng ta còn có thể làm bạn không? Xin lỗi, tôi không làm bạn với người từng tổn thương tôi. Liễu Thanh Hà dẫn theo cún con đến đón tôi. Nhìn chẳng khác gì một gia đình 3 người. Tôi vừa hát cho cún con nghe. Liễu Thanh Hà nhìn tôi với ánh mắt có chút u oán. Anh muốn hỏi gì à? Sao em không bật bình luận rồi lại nhấp nháy thế kia? Miệng nói một đằng, lòng nghĩ một nẻo.
Anh sợ em mềm lòng mà quay lại. Cô em này ngay cả với chú cún cũng biết ghen. Nam chính du em bằng bài hát dành cho con nít như vậy. Vậy mà chưa từng hát cho em nghe. Phụ nữ thiếu cảm giác an toàn thật mong manh ha ha ha. Tôi hơi ngạc nhiên. Không ngờ Liễu Thanh Hà lại thiếu tự tin như vậy. Lại còn không có cảm giác an toàn đến thế. Nghĩ đến đây tôi bật cười khẽ. Liễu Thanh Hà. Tôi không phải người quay đầu nhặt cỏ đã nhổ. Liễu Thanh Hà cúi mắt nhìn tôi. Ánh mắt ngập tràn ý cười, sáng rực khác thường. Ngày tôi cầu hôn Liễu Thanh Hà. Dòng bình luận im ắng bấy lâu lại bất ngờ lóe lên. Hu hu. Chú cún nhỏ cuối cùng cũng được như ý nguyện rồi. Tối qua ai là người khóc thút thít trong chăn ấy nhỉ? Cuối cùng cũng sắp lấy được người mình thầm yêu 10 năm. Cảm động quá đi mất. Tôi xin khóc trước. Trong này có công lao của tôi đấy. May mà có những bình luận này. Sau khi tôi tuyệt vọng, mới cảm nhận được tình yêu cuồn cuộn như sóng của Liễu Thanh Hà. Chúng tôi từng suýt bỏ lỡ nhau, nhưng may mắn là cả đời còn lại vẫn thuộc về nhau. Lúc Liễu Thanh Hà, năm lớp 11, trong nhà xuất hiện một cậu bé ngơ ngác. Là Hạ Cường, trông rất dễ thương, nhưng lại chẳng hề vui vẻ. Ban đầu cô ấy định chọc cậu ấy một chút. Kết quả cậu ấy lại bị cún con của tôi dọa khóc. Lần đầu tiên tôi cảm nhận được ngực mình nghèn nghẹn. Tôi muốn an ủi cậu ấy, nhưng vừa thấy tôi là cậu ấy lẩn đi, rồi trốn ngay sau lưng chị gái tôi. Tôi nhận ra, ánh mắt của Hạ Cường dường như luôn dõi theo chị tôi. Tôi rất bối rối. Cái cục đá lạnh như chị tôi làm sao đáng yêu hơn tôi được chứ? Mỗi lần thấy cậu ấy cười với Liễu Thanh Châu, trong lòng tôi lại thấy khó chịu. Lần đầu tôi nếm trải cảm giác đố kỵ dữ dội. Ban đêm tôi trằn trọc không yên. Tôi cứ nghĩ, nếu năm đó không vì quá nghịch ngợm mà bị bố tôi ném về quê cải tạo, thì có phải Hạ Cường, người đầu tiên gặp sẽ không phải là Liễu Thanh Châu. Có lẽ cậu ấy sẽ thích tôi rồi. Hạ Cường thực sự đã yêu Liễu Thanh Châu sao? Nhưng tôi chẳng còn cách nào cả. Cứ như vậy tôi đã âm thầm yêu cậu ấy suốt 10 năm. Đêm hôm phát hiện Hạ Cường gặp chuyện, lòng tôi rối như tơ vò. Khi nhìn thấy khuôn mặt cậu ấy đầy máu, tim tôi như ngừng đập. Tôi chỉ cầu mong cậu ấy đừng xảy ra chuyện. Tôi nguyện dùng cả mạng sống để đổi lấy cậu ấy tỉnh lại. Suốt 5 ngày liền, cậu ấy cuối cùng cũng tỉnh, nhưng lại hỏi tôi là ai. Tôi chẳng cần nghĩ ngợi, buột miệng nói, em là vị hôn thê của anh. Liễu Thanh Hà. Lần đầu tiên tôi cảm thấy ba chữ vị hôn thê lại êm tai đến vậy. Tôi chỉ muốn được ở bên cậu ấy, dù chỉ là làm người thay thế vài ngày. Nhưng lời nói dối rồi cũng sẽ bị vạch trần. Tôi biết mình không có tư cách. Tôi biết lợi dụng lúc người khác nguy cấp thật đáng xấu hổ. Nhưng tôi yêu cậu ấy. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.